With the Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhớ thiết chúng sanh. Tinh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư đi cô đạc là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Xie. Nam Mô Tát Rắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đê Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million kalpas is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I'm about to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng shen wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin dian wen de shou ju yuan jie ru lai zhen shu. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors, Amitabha. Chư Phật Phu Sa, Chư Phật Sang Thân,各位沙弥尼，各位上师师阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tuyên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện trí thức A Di Đà Phật. Today is the 29th of March, 2015. We are in Rosemead, California to continue discussing the Vajra Sutra. I'm sorry, the Heart Sutra. You should be on slide 75. We have a we uploaded a new PDF file for these slides. Có cái file mới. Hey, the ballet girls. Hey. All right. This sutra is very popular, very short, and yet very concise, and therefore contains very profound principles. Cái kinh tâm kinh rất là ngắn, nhưng đều rất là chính xác. Thành ra nó có chứa đựng rất nhiều cái ý nghĩa rất là thâm sâu. To fully elaborate the meaning contained in this very short sutra would take there isn't enough time. Muốn giải thích hết tất cả những cái ý nghĩa của kinh này đó thì không đủ thời giờ. Therefore, it truly is the heart of the Prajna Paramita Dharma. Thank you. 谢谢你. Thành ra thực sự là cái tâm kinh này là nó hàm chứa cái tinh túy của cái pháp bát nhã. This is the essence of the Prajna. This contains the essence of the Prajna Dharma. Okay. 76, tấm 76. The sutra says that the Bodhisattva of great compassion
became enlightened by practicing by emptying the five skandhas. Kinh nói, tâm kinh nói là ngài Quán Tự Tại Bồ Tát đắc giác ngộ nhờ chiếu cái ngũ uẩn mà thấy nó là không, tức là biến khiến thấy làm cái những ngũ uẩn mà nó trống, nó trở thành không, mới đắc được giác ngộ. Okay. Here we talk the average people talk about enlightenment. Enlightenment is a greatly misunderstood concept. Cái giác ngộ đó là đại đa số mọi người đều hiểu lầm đấy. Không hiểu giác ngộ là cái gì. Okay, even the people cultivate. This is not written in the books even. Trong những cái kinh điển và những cái chú thích của kinh đó, cũng giảng rõ về cái phần này. Okay, in Mahayana, okay. First of all, Mahayana enlightenment is very specific. Thứ nhất, bên Đại thừa chúng ta đó, cái giác ngộ nó rất là chính xác. Okay. Enlightenment is clearly is a very very advanced level. Cái giác ngộ bên Đại thừa chúng ta là một cái cảnh giới nó rất là cao. Very hard to attain. Nó rất khó mà đắc. Okay. Much more so than the Hinayana people aspire. Cái cảnh giới giác ngộ bên Đại thừa nó cao hơn cảnh giới giác ngộ bên Tiểu thừa nhiều lắm. Quý vị không thể tưởng tượng được. It's infinitely higher than the Hinayana concept of enlightenment. Thành thật nói quý vị là cái quan niệm giác ngộ bên Đại thừa chúng ta nó cao hơn cái quan niệm giác ngộ bên Tiểu thừa nhiều lắm, không thể tưởng tượng được. You have no idea. Okay. So in Mahayana, enlightenment actually has two stages. And đối với giác ngộ Đại thừa chúng ta đó, nó có hai cái giai đoạn. First of all, you enlighten to the principles. Thứ nhất là cái vị giác ngộ với cái lý, ngộ cái lý. Okay? Meaning that you are personally able to penetrate the meaning, understand the principles. Nói cách khác là chính cá nhân quý vị có thể hiểu được cái giáo lý này. What does it mean to truly understand? Khi mà nói cái dùng chữ là thiệt sự hiểu được nghĩa là sao? Nghĩa là gì? What does it mean? Does anyone know? Yes. I think truly understanding means when you can apply the understanding. Why, for example, when people ask you, do you understand? Giờ thầy hỏi về cái việc khi mà người ta hỏi có người hỏi cái vị cô có hiểu không? How do you tell people you understand? Làm sao mình giảng nghĩa người ta biết rằng mình hiểu được? Yes, text. How do you explain to people that you understand what they're talking about? No, I ask you. I explain something to you. Okay? Then I ask you, do you understand? So what is meant by the phrase? How do you? I'm asking you to prove to me that you understand. Explain it back to me. Explain it back to me. Làm sao mình chứng minh mình hiểu được? By explaining, right? Bằng cách mình giảng nghĩa ra cho người ta, right? That's what understanding means. Cái hiểu này có nghĩa cái việc có thể giảng nghĩa người ta được. You can describe it, you can explain it. Cái hiểu này cái việc có thể giải thích được, cái việc có thể giải nghĩa được, cái việc có thể mô tả được, right? Okay.
And how do you understand the principles? Làm sao quý vị hiểu cái giáo lý bây giờ? Nghĩa là sao? Let's say when you act on them, when you act on them, you understand. Kim Điền, sao mà con biết là con hiểu, con nói là con sao mà giảng nghĩa cho thầy, làm thầy tin rằng là con hiểu được cái lý. Thế là con vẫn giải thích như thường. She still goes back to explaining, right? She explains it. You're able to explain it to demonstrate you understand. Khi mình hiểu, có nghĩa mình có thể giải thích được, mình có thể chứng minh được, right? Agree so far? Understanding means that you are able to explain it, you are able to justify it, right? That is not understanding. Cái đó không phải là hiểu. That we're talking, this understand here, between quotes here, is not what you're describing. Yes, Shana. I think truly understanding means we have to show in action. Like, I don't understand how not to be upset, and then you need to show that you're not upset in circumstances where everybody should be upset. Not quite. I'm not quite I don't quite understand what you talked about. Okay. Huh? Yeah, cái là cái giáo lý. So she still says you prove it. You prove that the principle. You can prove the principle is correct. Okay. That's still not understanding. Cái đó vẫn chưa là hiểu như thế. Hiểu như thế đi. What does understand here means? You believe? Not quite. Yes. Hiểu nghĩa là sao? 懂是什么意思呢？这个字是懂，懂是什么意思？懂什么？ They're still trying to, for them, understanding means you can prove, you can demonstrate, you can explain. Okay? What's the problem with that definition? That understanding is based on thinking. Cái hiểu mà quý vị mới giảng nghĩa cho thầy nói đó, cái hiểu đó là hiểu của cái lý trí. Của cái óc suy nghĩ mình. Cái hiểu này là hiểu mà không suy nghĩ mà vẫn hiểu như thường. This understanding here means that you know without thinking. This understanding as you define it, as you know because you can prove it, because you can demonstrate it, because you can deduce it. Okay? You can explain it. Cái hiểu mà người thế gian hiểu đó là cái hiểu mà người có thể suy luận nó được, người có thể suy nghĩ được mà hiểu. Okay? Cái hiểu này hiểu mà không suy nghĩ mà hiểu. Nó dễ sợ như vậy. This is the understanding that comes from not thinking, no thoughts. Is it clear? Why? Because enlightenment cannot be demonstrated. Enlightenment cannot be explained. It has to be experienced. Tại sao cái hiểu này nó không thể nào giải nghĩa được? Tại vì cái giác ngộ đó là quý vị phải chứng lấy, phải thể hội lấy, chứ không thể nào mà giảng nghĩa được, mô tả được, suy luận ra được.
觉悟的境界需要你自己体会到的，不可以解说的，不可以想，OK 想 OK 可以吗？That's what the Chinese they have this something called you experience the body and you comprehend your mind. It's at the same time. That's why cái tiếng Hoa nó rất chính xác, gọi là thể hội. Thể là cái cơ thể, hồi là cái óc. So 体会是两个方面，你自己懂跟你的身体同时，还是懂跟你的心也懂的。You understand? So the understanding here occurs at two different levels, both at body and mind. 体会 Is it clear? And that only comes by not thinking, không suy nghĩ mới làm được cái cảnh giới đó. So far so good. So what it means? Có nghĩa là sao? If they explain, let's say I yell at someone, chẳng hạn như thầy nói là đồ ngu. Okay? I say you idiot. You idiot. Okay? The typical person says, how dare you? How dare you? Okay? Thì người ta phản ứng thông thường, người ta tại sao thầy chửi tôi? Nó nổi giận, they get angry, they get upset. Okay? Because that person does not understand the principles. Người ta giận tại người ta không hiểu được cái giáo lý, chưa hiểu được cái lý mới giận. You get upset because you, sir, do not understand the principles. Agree or disagree? Đồng ý không? Mình nổi giận tại mình chưa hiểu được cái lý, thành mình mới còn nổi giận. You don't understand the principles yet, that's why you still get upset. Agree or disagree? If you truly understand the principles, people yell at you, you're not offended at all. Nếu quý vị thiệt sự mà hiểu đó, quý vị người ta mắng quý vị vẫn tỉnh bơ. Okay? You truly understand the principle. If the legs hurt, khi mà cái chân nó đau á, quý vị hiểu cái giáo lý đó, quý vị sẽ không thấy đau. You don't feel any pain. You don't believe it. Because you don't understand, sir. So far, so good? That's my proof. Okay, so your legs don't hurt. Mine do. Because I don't understand. I didn't say I understood, did I? Okay. So far, so good? So let's say someone insult you, người ta mắng mình nổi giận là mình chưa hiểu cái lý thành mình mới giận, đúng không? Right? So far, so good? What if another person, người khác, you call them, you insult them, mình mắng giết người ta. He says, doesn't bother me. It's only words. Có người ta nói, tôi không giận tại sao vậy? Cái này chỉ là lời nói thôi. Chả có ý nghĩa. Doesn't mean anything. Does this person understand? Cái người này hiểu là không hiểu? I ask you, this person, does he understand? I insult you. I insult him, he says, I'm not offended. He can't offend me because it's only words. Anyway. Does this person understand? Hả? Cái người mà nói ông thầy mà mắng tôi như vậy, cái này tôi không giận, ông thầy làm tôi giận được tại vì chỉ là cái lời nói chả có ý nghĩa gì hết. Người này hiểu chưa?
Hiểu hả? Jin Xiang says yes, he understands. She says, Vietnamese says yes, she understands. Huh? Kim Điền is contrarian. She says no. I'm the only one who says he does not understand. Chinese people. Hey, you three Chinese people. Yeah, you. The sleepyhead back there. Tức cười lắm kìa. Lúc mà ăn trưa nó đùa, nó giỡn nhau, nó cười during lunch, they're wide awake. As soon as we sit down and talk sutras, explain sutras, they all fall asleep. Để ý thấy không? Ăn trưa thì vui vẻ, rồi mắt mở thao láo, ngồi nghe giảng kinh mắt ai cũng lý nhíu, mở mắt không nổi nữa. Gớm thiệt là gớm. Bởi vậy tóc ngày nó cận bạc. So do Chinese people get it? Do you get it or not? Huh? What do you say? Does this person understand or not? Huh? He doesn't understand? Why not? Ông này hiểu là không hiểu? Không hiểu tại sao vậy? I know this. The Central Vietnamese, they have this weird accent. I'm not sure I get it. The Southern Vietnamese, I mean, the Southern Vietnamese, they have a very weird accent. And the Central Vietnam, I'm from Central Vietnam. I have a hard time understanding her as well. Cái người Quế nói cái đồng nó đằng quái, mình nghe mình không hiểu được luôn. I mean, we are the same part of the same region, and we don't understand each other. Nghe mà ụt dột ấy. Thầy không hiểu. Bà nội thầy cái giọng này nghe mà ụt dột ấy. They have this dialect is so low class. Yeah. So on this side, the men's side, the women they have the chances. Does this person understand? Phía đàn ông sao? Does this person understand or not? We understand the words. He says he understands. He says it's only words. It doesn't bother me. It doesn't bother me. It's only words. He understands the principles, right? Yeah? Yeah. Yeah. You? Yes. Thằng bà giỏi, thằng ông khổ vậy đó. I mean, this is a problem. The women always are smarter than men for some reason. It's so difficult to understand. Cái mà thầy không hiểu được cái chỗ đó, tại sao thằng bà nó giỏi hơn ông được, thầy không hiểu được cái phần đó. I don't get it. Why is it women are always smarter than men? Please explain that to me. Yeah, they understand. You guys don't. God damn it. This guy does not understand. Why not? Cái người mà nói như cái thái độ như vậy không hiểu cái chân lý. Tại sao như vậy? He still justify himself. Cái người mà chuyên môn từ giải thích là cái người vẫn chưa hiểu.
Because you truly understand, you don't need to explain anymore. Cái vị thực sự mà hiểu, cái không cần giải thích nữa. Hiểu giải thích làm cái gì nữa? Đúng không? What are you trying to prove? There's nothing to explain. Mình hiểu rồi, mình không còn cần phải giải thích cái gì nữa hết. Mình hiểu hoặc là không hiểu thôi. Tại sao phải giải thích? Either you understand or don't. Why do you have to justify? It's only words. And what does it mean? The guy is offended like hell. Giận. Mà dè cái giận mình. Mà nói tôi không giận nó, tại vì cái đời chỉ là lời nói thôi, trong tâm nó giận, mà cái miệng nói là tôi không giận. This person is very upset inside, right? He says, how dare you insult me? But I will prove to you I don't get offended because your words, I don't take them seriously. You see? He's getting so angered up inside, but he's saying he's claiming he's not angry. Mới có cái phản ứng. He's still reacting to the words. Vẫn còn phản ứng với cái lời mắng nhất. Nhưng mà thực sự hiểu, mắng nó cũng vậy, mà khen nó cũng vậy thôi. So the people really understand. You insult them, fine. You praise them, fine. Big deal. No need to react. Không cần phải phản ứng gì hết. So far, so good. So what happened is that when you align the principle, khi mà quý vị giác ngộ cái chân lý đó, principle here, the true principles. Let me elaborate this for you too, because this is not clear. This is from Chinese, which should be true principles. The truth. Understand the truth. Hiểu được cái sự thật là cái gì. So far, so good. And align to true principles. Understand the true principles. So far, so good. Okay. The true principles cannot be explained. You only understand the principles when you have no thoughts. So it's a case whether either you understand or you don't. It's no in between. Thành cái chân lý quý vị hiểu là không hiểu thôi, không thể nào giữa lưng chừng ở bên. So far so good. You guys have all an idea, a clue what the understanding means. That's very good, but you still cannot put it together yet because you still don't understand that state. Okay. Thành quý vị bắt đầu có cái khái niệm về cái giác ngộ, với cái hiểu rồi, đó là rất là tốt. Okay. Nhưng điều quý vị phải hiểu rằng á, cái chân lý đó là mình nghe, là mình thể hội được hay là không thôi, chứ không thể suy nghĩ được. What happens to the true principles is that when you hear it, okay, when you hear of it, either you get it or you don't. That's it. At that very moment, lúc tai mình nghe đó, mắt mình thấy đó, hoặc mình hiểu được hoặc mình không hiểu được thôi, chừng đó thôi. There's no need to think. Suy nghĩ nó không giúp gì. If you think about it, then you don't understand anymore. Khi vì bắt đầu ngồi suy nghĩ nó, you see, people tell me this a lot. Nhưng người ta nói thầy chuyện này rất là nhiều. I tell them, I say, everything is empty. Thầy nói tất cả đều là không. You know what the Westerners tell me? Người Tây phương ta nói sao? Let me think about it. That's it. Done. Không cách nào hiểu được cái đó. Tất cả đều không, khi thì nghe, hiểu ngay lập tức hoặc là không hiểu. Chừng đó thôi, không cần suy nghĩ. You don't need to think. Is it clear? Cái Phật giáo nó giảng gì như vậy đó. This is a beautiful thing about Buddhism. When you hear it, either you get it or you don't. Immediately at that very moment you hear it, you get it or you don't. That's it. No need to think. Cái Phật giáo nó tuyệt vời chỗ đó.
Thầy biết có quý vị đi vào chùa, vào cái giảng đường, ai cũng nói về suy nghĩ đi, thì nghĩ lại cho coi cái đại thừa mình á, giáo lý đại thừa chân thật là chân lý của mình á, mình nghe mình hiểu ngay lập tức, ngay lúc đó thôi, nghe hiểu ngay lúc đó thôi, không có suy nghĩ gì hết á mới thực sự là hiểu. Còn nghe phải ngồi suy nghĩ đó là chết, là thực sự không hiểu. If you listen, you hear something, you read something, you have to think about it. Okay, then you have no chance of understanding it, truly understanding the true principles. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Therefore, this is why we teach you that when you listen to sutra lectures, what do? Nothing. Ngồi nghe thôi, không làm cái gì hết á. You absolutely do nothing at all. Chỉ ngồi nghe như ngồi nghe chơi vậy thôi. This is so important. Cái này cái chuyện một cái chi tiết cực kỳ quan trọng. Quý vị không nên cầu cái hiểu, chỉ ngồi nghe thôi là đủ rồi. Oh, you should not be seeking to understand. You only need to listen. That's it. Questions? Ai thắc mắc gì không? Do Korean people have any issues? Any kind of issues? See? They got it. They got it. Quý vị biết không? Thì mấy năm trời thầy mới hiểu được cái lời dạy của Ngài Thiên Hóa, nói ngồi nghe thôi, đừng có suy nghĩ. Giờ mới hiểu được. Took me 15 years to understand that. My master instruction, just listen. That's all you do, just listen. Just listen. Chỉ nghe thôi. Không cần suy nghĩ, không cần hiểu. You don't need to think about it. You don't need to understand. Just listen. And sáng là oh, this is so beautiful. I don't need to do anything. Có những người cái cô đàn cô khoái, vậy hay quá, tôi không cần làm gì hết. Yes. Ask the boy back there. What's your name again? Jared? Oh, excuse me. Alice? Oh, excuse me. Okay. You don't need to be in full lotus at all. Không cần phải ngồi kiết già luôn nữa. Nằm đứng nghiêng ngửa nó không quan trọng. Mình nghe mình thể hội được là xong, mình không cần biết mình làm gì. Full lotus is only for Koreans who are not enlightened yet. Những người Đại Hàn mà chưa đắc giác ngộ phải ngồi kiết già. Những người Việt Nam á, chưa giác ngộ không cần ngồi kiết già. The Vietnamese who are not enlightened yet, they don't need to sit in full lotus. Sounds good? Very good. Ủa, Bến Tre đâu rồi? Nghe phần này nó thích lắm. Giận quá vậy. Okay, so far so good. Any questions? Then you should be asking me a question. Đáng lý quý vị phải hỏi thầy. She's very. If occasionally I listen to sutra and I fall asleep, I doze off. Is there any offenses for you, honey? No. Đối với con miễn không có tội gì hết. Kim Điền thì tội nặng lắm. But for Kim Đien's case, boy, serious offense. Tại cô đó phải chép, không được ngủ gật. And she said, why is that? Because Kim Điền has to take notes. She cannot fall asleep.
Okay, huh? Agree, Jared? Okay. Thì như vậy, nếu như vậy thì nghe mà cũng giống như không nghe thì tới nghe làm cái gì? Hỏi ngay á, mấy tụi Mỹ nó hỏi ngay, tại ông già bây giờ ông sợ thầy, ông bị bệnh là đâu, ông thiếu sáng suốt rồi. Thế ông già đó ông dữ lắm. You get, you know, the most obvious question is that if you just listen and do nothing, then why bother listening at all? The same as not listening. You just listen. So what? Why bother? Why bother? Mình nghe mà mình cần hiểu thì nghe làm cái gì? Đồng Nguyên Nhân, he says, you plant the seeds. Yes, sir. So the Dharma is having an effect on you. It's not you, not you should have an effect on the Dharma. You're receiving the Dharma, you just receive it. You're not supposed to mess around with it, get to it, judge it, just receive it. That's a problem. You guys don't get it. Cái gì nghe vẫn chưa hiểu như thế, you still don't get it. Yeah. Next. Một phần thầy, bây giờ nghe có khi mới nghe là không hiểu, nhưng mà mình nghe biết vô cái não thì mình thời gian mình sẽ mình cần nó chữ trước cái nó tự. You plant the seeds and over time it will spread, will sprout, will germinate. Yes. Next. Chinese people. Yeah, tụi nó không bây giờ tụi nó cũng tỉnh hết rồi. They all wide awake now. Why bother? Why bother? You just sit there and listen and as if you're not listening, then why bother? Nghe mà ngồi nghe giống như không ngồi nghe cũng được, không nghe cũng được thì nghe làm cái gì?有什么特别？那个一进入那个的时候就有味道的，久的时候那种。Okay, it's true, always true that you planted the seed. Đúng, trong cái chủng tử, lời thầy nói không thể nào sai được. I said so, it's totally true. Okay, it is true. You planted the seeds, but let me ask you this: can you really sit there and not think? Can you? Ngồi đó mà nghe mà không suy nghĩ được không? I'm asking you now. I'm asking all of you. Can you sit there as I talk? Can you listen? One ear goes out the other. Does it happen? Nghe xong đi ra, vô, nó ra, vô, ra, không có gì đây hết. Nó có thể có được không? Is it possible? Tell me the truth. Can you do it? Can you do it? Nghe thì rất dễ, nhưng điều làm thì không được. It's easy, it sounds easy, but you cannot do it. Correct? You cannot possibly not think about what you hear, can you? Cái vị nghe, cái vị suy nghĩ ngay lập tức sau cái vị không suy nghĩ được. Đúng là không đúng? True or not? The moment you hear it, you think about it. You cannot stop. You cannot prevent yourself from. You cannot not think about it.
Why? How do I know? Because as soon as you hear something, I agree. No, that's not true. Right? Nghe một cái là đồng ý là không đồng ý, đúng không? Có đúng không? Every time I say something, I hear something I say, you say, that's true. See, Cảnh goes, and Kim Điền goes, see? You agree and disagree immediately. Từ đồng nghe là đồng ý, không đồng ý là lập tức. Right? Nằm nghe hả? So he said his wife, she created a new way of listening to Dharma. She goes home, lies down, and gets on Google Plus, on Skype. Như vậy nằm có nghe mà không suy nghĩ được không? Nằm là người đang nghe giảng kinh mà thích là chết. Bởi vì nghe giảng kinh mình ngồi đâu có nằm. Mấy đứa mới nằm như vậy đó, nó đang thích này, nó đang ngồi nghe, nó làm như vậy, nó có tư tưởng là tôi đang thích cái này, nó chế ngừ cái nghe. Chính xác, dễ sợ hơn, quý vị đâu có biết những cái chuyện đó. You realize that the problem with people who lie down to listen to Dharma is that they enjoy it. Let me describe this for you. This is comfortable. The thought of comfortable is here. Hearing comes in. This predominates the hearing. This enjoyment here prevails over the hearing. Is it clear? How do I know? Làm sao tôi biết được? Because you enjoy so much, eventually you don't listen anymore. Làm sao tôi biết được? Thầy chứng minh cái gì rằng khi quý vị đang thích thú mà nghe đó, cái thích đó từ từ nó chuyển thành khiến quý vị buồn ngủ và không cần nghe luôn nè, không còn nghe luôn nè. True or not? I know exactly what goes on inside of you. I know it goes on little heads. Cái đầu óc quý vị là để đi guốc trong đầu quý vị. Dễ sợ không? Không biết những cái chuyện xảy ra cái gì không biết luôn nữa luôn. Dễ sợ như vậy. You aren't even aware of the fact that you says, "Oh, I like this. This is so good." Là chết, là hết ngàn. Bởi Kim Điền tội lắm, mỗi tuần tới là, bữa nay ông thầy giảng hay quá, phải biên xuống. Gọi là phải hy sinh cho đại nghĩa, phải không có? Chỉ nghe thôi. Nghe biên xuống. Đừng có suy nghĩ. Tập đi. Làm được nghe con. Chỉ nghe biên xuống. Lúc này nó chính xác, mình ngồi nghe mà suy nghĩ. Xong rồi lọc ra. Cái này đang lọc. Cái này chỉ nghe biên xuống. Thấy gì nhớ gì biên xuống đấy thôi, đừng có suy nghĩ. Hiểu không? I'm teaching Kim Điền how to take notes. The way she has been taking notes the last 3 years, mấy năm rồi? 3 năm hả? 5 years? No! You're pulling my leg. Từ địa tàng luôn hả? You're sick. The way she's been taking notes. Cái cô này đã 5 năm trời ghi chép lại cái lời thầy giảng, là nghe thầy giảng xong suy nghĩ, đúng, biên xuống, đúng, biên xuống, tôi hiểu, biên xuống. You see that? The way Kim Điền transcribes is that she listens to the explanation and she says, "Oh, this is good."
She writes it down. Oh, I understand this, and writes down. Oh, this makes sense, writes it down. So it's a go through a filtering process. Whereas she should be showing, typing whatever she could hear. That's all she says. That's all she does. Chỉ biên cái mình nghe được thôi. Mình không cần biết. Lúc đó nó chính xác hơn con. Yes. Không cần luôn, không cần xuống hàng cầm chữ, không cần gì hết á, tự động mình sẽ biết à. Dễ sợ như vậy đó. She says she needs to understand that she knows how to use the structure the sentences, the paragraphs, and so on. I say you don't even need to do that. You just type whatever you want, whatever you hear. That's all you do. No processing. Không có suy nghĩ gì hết. Hiểu không? Bắt đầu lại vì con về con nghe lại cái lời giảng từ 5 năm trước, bắt đầu biên lại đi, con sẽ thấy nó khác biệt nhiều lắm, dễ sợ lắm. I'm suggesting her if she goes back to the last 5 years of note taking, she starts listening to the sound and taking notes again. Her notes will be different now. At first, it's blank, and then eventually a few sentences. Đừng có sợ là nó không có ý nghĩa. Đừng có sợ, chỉ biên xem này, nghe gì biên xem. She's still processing. Mới giảng rồi vẫn làm như teach her how to take notes. Okay? Okay, so now okay, so at first, the first level is you either understand or don't understand. Thầy nhắc lại cái vị nghe hay là đọc á, hiểu hay không hiểu ngay lúc đó thôi, không cần suy nghĩ. So either you get it or you don't get it at that very moment. That's it. Don't bother thinking. Không cần suy nghĩ. Don't think. Train yourself not to think. Okay? That's called enlightening to the principle. That's called understanding the principle. Cái đó gọi là hiểu. Okay? Now, that is called the noumenon. You understand the noumenon. Quý vị hiểu được cái chân lý. Okay? And after you understand the principles, the two principles, then you observe. Okay? As you observe things, you understand the principles underlying that. Sau khi quý vị hiểu được cái chân lý rồi đó, thì quý vị nhìn tất cả vạn vật. You look at this camera, you look at this person, you look at this window, you understand the principles behind it. Quý vị nhìn vạn vật, quý vị hiểu được cái chân lý sau cái vạn vật đó. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Of course you don't understand. Sao quý vị hiểu được? Because you're not at the first step yet. Quý vị chưa tới cái giai đoạn 1 ra đòi hiểu giai đoạn 2 được. You don't understand the first stage. How can you possibly understand what the second stage is about? So for now, just plant the seeds. Bây giờ không hiểu, chỉ trồng chủng tử thôi. Chỉ trồng thôi. I just showed you that is very important just to listen. Even if you don't get it, eventually you will. Don't have to worry. Is it clear? Cái quan trọng của cái nghe pháp là mình chỉ nghe thôi, đừng có ham hiểu, đừng có cầu hiểu ngay lập tức. Từ từ mình tự động hiểu, chứ mình không cần suy nghĩ, tự động sẽ hiểu. You naturally will understand. It's all natural. Do not. That's what the Shrangama Sutra says, putting a head on top a head. Ở về kinh Kim Cang mới nói, kinh Lăng Nghiêm mới gọi là lấy có cái đầu rồi mà còn kiếm đặt cái đầu trên cái đầu của mình.
cái đầu trên này không cần thiết, có sẵn cái đầu nó đủ rồi, tại đặt cái đầu thứ nhì để làm cái gì? Mình không cần hiểu, tự động mình sẽ hiểu. Còn cái người mà cầu cái hiểu sẽ không hiểu được. You will naturally understand. You don't need to seek or try to understand. You just apply the method you just cross your legs, you ngồi xếp bằng, tự động sẽ hiểu. You cross your legs, endure the leg pain, nhận cái đau, tự động nó sẽ hiểu. Automatically you will understand. No need to do anything. Không cần làm gì hết. Nhận cái đau thôi. One thing you do, you sit there, you endure. Okay? And you naturally understand everything. Tự động sẽ hiểu hết. Questions? Thầy cũng vậy. Thì mới gọi là nhẫn. Nên ngồi cái già mà nghe mà không đau thì ngồi làm cái gì? Cái đau nó có cái dùng của nó. Đau là tập cái nhẫn. Tại lúc mà đau như vậy, mình nói ôi sao mà đau quá như vậy, mình đang làm gì? Mình đang suy nghĩ. Nhưng mình đau đó, mình cứ nhận nó, thôi mình chịu, cái cắn răng mà chịu, đừng có làm như cái cắn răng, một cái tư tưởng chịu đựng nó, từ từ nó sẽ hết. Còn nếu mà đau nó ôi sao mà đau quá, tại sao mà đau dữ vậy, là không bao giờ nó hết đau hết. Mình chỉ nhận thôi, không cần suy nghĩ, kệ nó đau, kệ nó, mình chấp nhận nó cái đau đó. Mình không chấp nhận nó sẽ quấy mình hoài. Có gì? Đương nhiên. Đừng bớt suy nghĩ. Trong cái suy nghĩ đó nó bớt giúp mình bớt suy nghĩ. Từ từ mới hết suy nghĩ được. Từ một triệu mà trở thành zero đâu có tự nhiên trở thành zero được, nó phải bớt từ chứ. So I just explained to you the process. You sit there, let's say the question said, how come I sit in full lotus and now I listen to your lecture, it hurts so much more than normal? I said, that's supposed to happen. Because it's helpful. Because if you sit there as you listen to my lecture, and you complain, and you say, why does it hurt so much more than when I meditate? You complaining, and the pain will always be there. Whereas you sit there, all you do is you just, okay, I accept you. Okay, it's gonna hurt. I accept it. I don't do anything about it. I accept my state of being hurt. That's all you do. I'm not going to do anything about it. Then the pain goes away quicker. So Kim Điền then asks, she says, but does it involve thinking? I say, yes. What do you expect? Right now you have 10,000 thoughts per kasana in your heads. Now they're reduced to a handful of thoughts about pain. That's a big improvement, isn't it? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So this is number 76. Cái lý do cái tấm này ít người giảng, tại ít người tới cái cảnh giới này, thành không cần phải giảng. Không ai thắc mắc về chuyện này. So the reason that this I detailed explanation is not for you, it's for future people who investigate the sutra for their sake. I explain to people that something that is not clear in my research of these things, okay, these concepts, is that there are two stages. The one, let me summarize it for you. Thầy tóm tắt lại cho quý vị nghe. The first stage is you look inside. Giai đoạn thứ nhất thì quý vị nhìn vào trong.
Thì quý vị nhìn vào trong thì thấy được cái chân lý. You look inside, then you see the noumenon. You see the true principles. So far so good. Thành bước cái giai đoạn đầu tiên đó là quý vị phải nhìn vào trong để mà thấy được cái chân lý là cái gì. What does it mean looking inside? Meaning you look at your pain, có nghĩa là quý vị thấy được cái đau đớn của cái chân mình, cái đau của cái lưng mình. You see the pain in your back, you see the pain in your hips, okay? Đau nơi cái eo của mình. And what do you do? Nothing. Không làm gì hết. Thấy nó đau không làm gì hết đó. That's the first stage. Okay? Chỉ thấy nó đau thôi, mình chấp nhận cái đau nó thôi, mình nhẫn cái đau nó thôi. Okay? Thì làm như vậy sẽ thấy được cái chân lý. Nó dễ sợ như vậy đó. All you have to do is you sit there and you do nothing as you discover all these things that happen inside of you. You do absolutely nothing. Then naturally you will understand the principles, the true principles. Questions? That's why we have something called Chan Chi. You sit there all day and you do nothing but watch yourself. Nên cái thiền thất nó kinh là cái pháp môn như vậy. Ý nghĩa của pháp môn thiền thất là cái vị ngồi cả ngày. Cảnh nghe không? Con ngồi cả ngày, con không làm cái gì hết, chỉ ngồi quay mình thôi. Quay nghĩ cái chuyện nó xảy ra cơ thể mình thôi. Kệ nó óc cơ thể mình, nó chuyện sao mình ngồi mình coi mình không làm gì hết đó. So you sit there all day, okay? You watch what's happening. You aware what's happening inside of your body, where it hurts, where it feels good. In your brains, in your body, it doesn't matter. You're aware of all those things and you do nothing. Không làm gì hết. Đó gọi là thiền thất. That's called Chan Chi. Cái vị người Việt Nam có gì nghe được giảng cái pháp môn như vậy chưa? I asked the Vietnamese and Chinese, have you heard anyone explain to you cultivation that way? You do nothing. You accept it. Do you hear me? Your body is complaining. It hurts. Okay, I know you're hurting. That's it. I'm not unbuckling. I'm not complaining. I'm not worried. I accept it. Is it clear? Mình chấp nhận nó. Very difficult to do. Làm không phải là dễ làm được. Ai mà làm nổi đâu. Nó rất là khó. It's very difficult to do, isn't it, Hashana? You sit there, the legs say, oh, it hurts so much. It's going to break. I said, okay, break. Go ahead and break. You do nothing. Hoàn toàn không làm gì hết. Chấp nhận nó. If you're going to break, so be it. Shana says, I don't do that. Huh? Okay? That's an extreme point of view. You really got to be hurt. At times when I got a Charlie horse, it's just like, it's really hurting. I mean, after I got out there, Answer her. Have you tried? She asked a very, very good question. Have you tried? You're still using your brains, my friend. You haven't tried. Have you tried? sure I tried. No, you haven't. I haven't seen you do a Chan Chi yet because it's too much for you. It's not too much for you. It's much harder here than at home, I guarantee you. Much harder here. Much, much harder. That's right. That's right. It's so hard. Okay? It's not for everyone. Nó dễ sợ như vậy. You know, let me tell you, my friend, for most people, I'd be surprised you can last a few days the first time.
You can't last more than a few days. We do it for 7 weeks, 5 weeks, months. It takes a lot of years of training before you can do that. Years, decades. It's not easy. Yes. I think pain is one thing. Another thing is like, I realized after like 2 weeks, it's like here is crazy. Like, You go crazy up here. The body is nothing. This is your enemy, not the body. pain is one thing. The people who complain about the physical pain are the one who haven't tried it yet. If you really try it, biggest problem is here, not the body. Những người mà than phiền nói là ngồi làm không được là cái chân nó đau quá, chân nó sẽ bị gãy. Những người mà than phiền như vậy là người chưa bao giờ thử cái thiền thất hết. Tại ra cái vấn đề chính của cái thiền, khó khăn nhất của thiền thất không phải là cái thân mà cái tâm của mình. Tâm mình nó nổi khùng lên, nó bỏ chạy. The mind goes crazy and you want to run away. Đòi bỏ chạy. Sounds familiar? Huh? You want to run away. Anyone has that experience? Ai có cái kinh nghiệm như vậy không? I'm the only one, you see? I'm the only one, really. I'm really the only one who understands, who experiences that. See? You know what I'm talking about. Okay, so what happened is that when you look inside, cái bị nhìn vào trong đó, okay? Because you discovering all these problems inside you. It hurts in the legs, it hurts in the upper torso. Bắt đầu ngồi một thời gian tự nhiên cái chân nó đau, xong cái lưng nó đau. Okay? Sau bắt đầu cái bàn tay nó đau. Now your temples burn. Anyone experience that? Huh? And you feel like fainting. Như muốn đầu nó mắt nó hoa. Huh? Those are physical experiences. Những cái kinh nghiệm của những cái giai đoạn của cơ thể quý vị qua những cái giai đoạn như vậy. What do you do? Nothing. Không làm gì hết. Ngồi đi chịu trận thôi. Okay? That's the easy part. The worst part is that your mind says, stop, let's get out of here. Let's go home. This is nonsense. I won't do it. That's a problem. This is a real problem here, not the body. Okay? And once you empty yourself, so you sit there and you learn not to react to all these physical problems you have. It's scary. Dễ sợ lắm khi đi ngồi đó mà phải nhận những cái chuyện nó đau đớn cơ thể mình đang thấy cái đau đớn mình không làm gì hết. Dễ sợ như vậy đó. So far so good. Then it's called emptying yourself. Cái đó gọi là làm cái thân mình nó không, làm cái tâm mình nó không. Questions? Okay. So far so good. Then you understand the nomenon. Đó quý vị hiểu được cái chân lý. Nó mới giai đoạn đầu thôi. This is on the first phase. Okay. Look inside. Ở trong. Look inside. Accept it. Once you're able to accept it, then you look outside. Sau khi quý vị thấy được cái chấp nhận, sau khi cái tâm và thân cái vị nó trống rồi, nó không rồi, thì quý vị bắt đầu nhìn ra ngoài. Now you look outside. You look outside. You look at Kim Điền and say,
That's why she's like that. Mình nhìn mình biết này, mình hiểu tại sao người ta như vậy. You understand why things are that way. See? Mình hiểu được tại sao cái sự kiện nó như vậy. So do not think enlightenment is something theoretical. It's very useful. Thành quý vị đừng có lầm tưởng rằng cái giác ngộ là cái mà nó vô dụng. Cái giác ngộ nó rất có hữu dụng. Tại sao? Cái gì mình cũng hiểu hết đó. Enlightenment is very useful because you understand everything. Engineering. My master, he understands medicine. Ông thầy, ân sư của thầy hiểu được y khoa, y học. He understands philosophy, hiểu được triết học. He understands math, hiểu được toán. He understands everything. Why? Because you look outside, you understand why. Why? Why are you like that? Why is he like this? Why am I like this? Why is it this way? Mình hiểu được vạn vật. That's called wisdom. Questions? Ai thắc mắc gì không? That's awakening to the phenomena. The phenomena has to follow the nomina. Thành cái Việt Nam mà gọi là lý và sự. This is why the Chinese call it lý, sự. Lý và sự. Thứ nhất, thông đạt được cái lý. Thứ nhì, thông đạt được cái sự mới thành Phật được. Then you become a Buddha. Questions? Ai thắc mắc gì không? I assure you, I haven't read this explanation of nomenon phenomenon this way. Tại chưa ai mà giảng, phải đọc chỗ nào mà có giảng về cái lý về sự như vậy hết đó. Lý sự, tổng lý, tổng sự. Có gì mà? 你先需要懂理，然后要观照才可以懂事，可以吗？Does my Chinese sound correct? No, it doesn't. Okay, 77, 77. And once you understand everything, then the sutra says, and Avalokitesvara crossed beyond all suffering. Và trong kinh nói là khi mà Ngài Quán Tự Tại Bồ Tát là hiểu ngũ uẩn giai không, okay, và vượt tất cả những cái khổ ách, okay, vượt tất cả những khổ ách. Vượt này là cái đó là cái sự đó. Beyond all, okay. Beyond all means, what does it mean? Beyond all. Vượt hết tất cả nghĩa là sao? Nothing bothers her anymore. Nothing bothers her. Khi vượt tất cả, vượt nhất thiết khổ ách nghĩa là sao? Là không còn cái gì mà khiến cái Quán Tự Tại Bồ Tát phiền não nữa. Không còn cái gì nữa, không còn một tí phiền não nữa. Okay? Questions? If you understand everything, then you graduated. Nếu quý vị không có thắc mắc gì là quý vị đã ra trường rồi, không cần phải nghiên cứu thêm nữa. You really understand this part. There's no need to come to the temple anymore. Ai cũng cười khúc khích khoái vậy.
What? But I didn't mean it. You shouldn't take me literally, because you only take me literally because you don't understand yet. Thầy mới nói quý vị ai cũng cười khúc khích, tại sao quý vị vẫn chưa hiểu cái lý rồi, thầy mới cười khúc khích. At least I know Cảnh and Kim Điền will still come, and Sha will still come to my lecture. Chắc chắn cô Cảnh với cô Kim Điền với cô Sana vẫn tiếp tục tới nghe thầy giảng kinh như thường. Mấy người kia không hiểu lý là họ không cần tới nữa. Okay, so far so good. Okay, 78. Tiếp tục 78. Shariputra Sutra text. Form does not differ from emptiness. Emptiness does not differ from form. Form itself is emptiness. Emptiness itself is form. So too are feeling, cognition, formation, and consciousness. Sơ ly tử, sơ bù y công, công bù y sợ, sơ chỉ sư công, công chỉ sư sợ, sâu想行识, y phụ如是. Xá lợi tử, sắc bất gì không, không bất gì sắc. Sắc tức thì không, không tức thì sắc. Thọ tưởng hành thức, diệt phục như thị. Kinh tuyệt vời. This is beautiful, beautiful sutra. This is a heart sutra. What? This is beautiful. I mean, every single character contains a lot of meaning. But I enjoy reading this because looking at this, because every time you look at it, you see different things. Mỗi lần thầy đọc cái này thì nghe thầy có hiểu cái cách nhìn, có nhìn khác. Okay, today I read and I say, oh wow, this is so wonderful. Okay. 79. Okay, tấm 79. Shariputra is the interlocutor. Interlocutor. I don't know, how do you say that? I really don't know. Interlocutor? Yeah. I don't know. It's a word nobody ever said. You know, But there's a word for it. yeah, It's a real word. it is. You see it written, but nobody ever said that. So I don't know exactly. To the person you talk to, the Buddha talks to. This is the Buddha teaches Shariputra. This is the principle of this sutra. Cái xá lợi Phất á, là cái người mà Đức Phật đang dạy cái giáo lý này, đang dạy cái kinh này. Okay? Shariputra is foremost in wisdom among his arhat disciples. Xá lợi Phất, xá lợi tử là người đệ nhất trí huệ tất cả trong những cái đệ tử thanh văn của Đức Phật. Excuse me. Subhuti is not number one in wisdom. He's number one in understanding emptiness. Okay. What's the difference between emptiness and wisdom? I have no clue. I have to ask the Buddha. But the Buddha's words, who knows? Okay. What? Interlocutor is the Tangji, is the person whose lesson is for. Here's a beautiful thing about this state. Cái chuyện nó rất là ý vị chỗ này. You know, Shariputra is very wise man. Quý vị biết ông ngài Xá Lợi Phất là một người rất là có trí huệ. He's very, very wise. Okay, he understands a lot of things. Hiểu rất nhiều. Okay, and yet he does not understand enlightenment. Nhưng điều ngài Xá Lợi Phất vẫn chưa hiểu giác ngộ là gì. He's an arhat. Ngài chỉ là một A-la-hán thôi. The arhats,
do not understand Mahayana enlightenment yet. Ngài A-la-hán, các vị tứ quả A-la-hán đó có trình độ cao đến chừng nào nữa cũng không thể nào thông đạt được cái cảnh giới mà giác ngộ của bên Đại Thừa, không cách nào hiểu được. Okay. So for example, ví dụ last year, năm ngoái, I invited a Thai monk to come on our TV show, Vietnamese program. Năm ngoái thầy mời thỉnh một cái vị cao tăng người Thái Lan lên đài truyền hình mình, okay, đài Việt Nam mình. And he's very impressive. Cái vị cao tăng này rất là đạo cao đức vọng, đức trọng. Okay. And so when he appeared on the TV program, I introduced this is a high level Sangha from the Thai Hinayana tradition. Khi thầy lên cái đài truyền hình mà giới thiệu nói đây một cái vị cao tăng bên cái truyền thống Thái Lan, nguyên thủy Thái Lan đó. Okay. People very impressed. Những người mà quay cái đài của mình đó, cái chương trình của mình đó, họ rất là thán phục. And you know, some of the monks said, một vài người xuất gia nói, oh boy, if this is the case, then are we Mahayana practitioners in trouble? Thì mấy người xuất gia Việt Nam mới than phiền nói, trời ơi, đem ổng lên làm cái gì? Lên như vậy là Đại Thừa mình làm sao mà là mất mặt quá, lép vế quá đấy. Okay. It says we can't compete with these high levels Thai Sanghas. So now, by my bringing on these high level Hinayana Sanghas, then people will be so impressed with the Hinayana Sanghas more than us. And they say, boy, are we in trouble? Don't do that. Okay. Phản ứng đầu tiên là như vậy. Okay. So after the taping, sau khi thâu xong rồi, the venerable elder Thai monk, he says, I like it. You should invite me back because next time I do better. Thì khi mà vị hòa thượng Thái Lan ra mới nói riêng với bọn nhỏ, thầy nói là tôi lên đài TV tôi thích lắm, mà lần sau mà thầy mời tôi lên tôi sẽ giảng nhiều hơn nữa. Did I invite him a second time? Thầy có mời lại lần thứ nhì không? Không có mời. Tại sao vậy? Hết sức rồi. That's as far as you can go. Mời lần thứ nhì chỉ nói chừng nữa thôi à, không nói hơn được nữa. Huh? If I invite him a second time, he's going to repeat the same thing again. That's it. That's as far as he goes. Why? That's as far as he can go. That's it. He cannot go any further than that. You understand? Shariputra can go so far. That's it. Even Shariputra, it's much higher level than that Thai monk. He can go so far. Period. That's why the Buddha has explained, teach Shariputra to bring him to the next level. You understand? Thì mình nghe hiểu không? Thầy không mời nữa là tại vì cái ông hòa thượng đó hết sức rồi. Mời lần nữa vô ích. Không có gì mới mà dạy mình được nữa. Okay? Thì quý vị hiểu cái ý của thầy không? Là ngài Xá Lợi Phất, Xá Lợi Tử mặc dù là đệ nhất trí huệ bên nguyên thủy, nhưng đều cái sức ngài chỉ tới chừng này thôi. Thành Đức Phật phải dạy ngài cái tâm kinh này để giúp ngài tới cái trình độ thứ nhì, độ của Bồ Tát. Bởi vì cái kinh này là kinh của Đại Thừa. This is why this is a Mahayana teaching.
Let me elaborate for you. If I were to ask that monk for second time, if I ask him one question, he cannot answer it. Thầy không mời ông thầy hòa thượng lên nữa. Tại sao? Thầy biết lần thứ nhì mà thầy hỏi ông một câu, ông trả lời không nổi. Bữa đó thầy tha ông không hỏi ông một câu rồi đó. That day I gave him a break. I didn't ask him the one question that my co-host wanted, that I wanted to ask him. He cannot answer it. He still cannot answer it. Ngày nay vẫn trả lời không nổi. Anh hỏi làm cái gì? What was the question? There's so many questions. It's particular his situation. Okay? There's so many questions he cannot answer, but there's one question that will hurt him. Okay? He has a sister who cooked for him for 10 years. And his dharma does not allow her to become a fully ordained nun. Right? So his dharma can only save him, but not his sister. What good is it? I would never do it to my sister. Do you understand? I love my sister so much, I would never do it. If I cannot save her, it's not for me. Do you understand? He cannot answer that. It's a failure to me. That path is a failure. Because if I cannot save my sister, my own sister, who sacrificed her life for me for 10 years, and I cannot help her, what good am I? Thì bữa đó thầy tha cho ông, tại sao? Con được hỏi thầy muốn hỏi câu hỏi nào? Thầy nói có rất nhiều câu hỏi mà ông trả lời không nổi. Câu hỏi này rất là đặc biệt cho ông. Tại sao? Ông có một người em gái đó, hy sinh bỏ 10 năm cuộc đời của bà để tới nấu ăn với bà, phục vụ với ông, mà chỉ là người tại gia thôi, không cho phép bà xuất gia. Hệ thống của họ, pháp họ không cho phép người nữ làm tỳ kheo ni. Thì thầy hỏi, đối với cá nhân thầy, cái đó thầy không chấp nhận được. Em gái của thầy như vậy hả? Thầy bỏ cuộc, thầy không tu đâu. Tại sao vậy? Thầy không cứu nó được, thầy tu làm cái gì? Phải không Tân Hương? Nếu mà tôi không cứu được mẹ tôi làm cái gì? If I cannot save my mother, why do I bother? I have no chance to save my mother, why bother? If I have no chance to save my sister, why bother? Nếu thầy không có cái hy vọng nào có thể cứu được mẹ thầy, cứu được em thầy, em gái thầy, thì tu làm cái gì? Đường bế tắc. Đúng không? I would never do that. I cannot accept that. If I ask him that, how do you think he's going to answer me? You would embarrass him. He would not dare come back. So I left it open. I gave him a break. Didn't want to embarrass him. Bữa đó thầy tha, thầy nương tay. So far, so good? Is it clear? In his sister's case, when she got the beard, I mean, she's a woman. How could you, just think about it. How could you as a person says, I will save myself. Okay? This practice will save me, will help me. But my mother, forget it. I can't live like that. I can't function like that. I can't cultivate like that. It's not acceptable to me. Cá nhân thầy làm gì cũng được. Mình làm, mình biết, mình tu, mình chỉ tu để cứu được mình thôi. Mình cứu mẹ mình được, cứu được em mình cũng được, chị mình được thì tu làm cái gì? Yes, Shana. So if that's only how far you can go, and that's the capability. They cannot save the sister, they cannot save the mother, they cannot save the father. Why bother? It's better than nothing. It's better than nothing, yes. But I find it's not acceptable to me. It's not good enough for me. Just like chew, but don't swallow.
I want the whole thing, not just half-assed. Yes. So if you were in these shoes where your capability only allows how much she is at, like, would you still look for other teachers who can teach? No, Shana, my point is that for me, to devote my life to do this, I have my requirement, my expectations much higher than that. You understand? To me, it's like, to me personally, if you say I cultivate here because I want to become an arhat, I might as well go and make money. It's more fun. You see? I serve myself. Questions? And this is the interesting thing about the Buddha's teaching. Cái này nó cái đặc điểm của Đức Phật khi Ngài dạy. He sees the person's potential. This is in this word, Chinese word, which is not translated. Cái này cái đặc điểm của cái pháp của Phật dạy. Đức Phật có thấy được cái cơ của cái người nghe. Cái sức của người nghe nó đang ở đâu và cần dạy họ cái gì để họ hiểu được. So what the difference in the Buddhist teaching when he teaches it versus the way we teach is that he can see where you are, your potential, what he needs to teach you to help you. How many teachers you think are able to do that? I can only think of one I know of. Cái gì nghĩ có bao nhiêu ông thầy làm được như vậy? Thầy có biết một ông thầy thôi à? And it's not me. No, it's not me. I assure you. I only know one person. Thầy biết có một người thôi mà không phải là thầy. I know only one. Not even Heng Shi can't do that. She can't do that. Only Master Xue Hoa can do it. Có Ngài Tuyên Hóa mới làm được. Xu Yun can't do it. Hư Vân làm không được. Xu Yun can't do it. Xu Yun can't do it. Don't think because you're a patriarch you can do. Đừng có nghĩ mình là tổ sư, có nghĩa mình làm được đâu. Chưa chắc đâu. Tổ sư, cái chuyện tổ sư dạy là dạy nha. Dạy không phải là tổ sư. Teaching is different. Patriarchship is different. Two totally different things. Okay? All right. So this is the interesting concept in Chinese. Ji is your potential, your makeup and potential. Am I correct, you Chinese people? I just made up this explanation today. I didn't look it up. I should have looked it up. Hey, Chinese people. Yeah. Hey, Chinese mommy. Huh? Chinese mommy. Ji has Ji, the word Chinese Ji to me has two meanings, carries more than two meanings, but two meanings that's important to me is number one, okay, his makeup, number two, his potential. Cái cơ đối với thầy nó có hai cái ý nghĩa. Cái ý nghĩa thứ nhất là cái cơ cấu của cái người này, cái cách kiến trúc của cái người này, nó làm bằng gạch hay là bằng ngói hay là bằng kim cương hay là bằng vàng hay là bằng sắt. Okay, his makeup, meaning that is he made out of gold, silver, dirt or glass. You see, he's made of glass. You hit him, it breaks. Cannot take a beating.
Ông thầy này á, là làm bằng kính, đùng một cái là bể ngay lập tức. Okay. So you talk about the makeup. Thành cái cơ này có nghĩa là mình cái cơ cấu của mình. Okay. Your makeup. Number two, your potential. Thứ nhì là cái khả năng quý vị. Quý vị nhận được bao nhiêu? How much can you take? How hard of a beating? How much a beating can he take? Two different things. Questions? Isn't that beautiful? You guys always, for Texas, like teaching is like, oh, you must know a lot, read a lot of books. You need to see the G. Tongue is this, right? This potential, this makeup. See, the Chinese is so impressed by, wow, how come this Vietnamese, he knows everything? Because you Chinese stole it from us. Tội cái mấy thằng Tàu bị dí hoài. Every week we pick on the Chinese. I learn from the Chinese and come back and pick on their children. Thầy qua học mấy cái tổ sư Tàu xong về ăn hiếp mấy con nít Tàu. I learned from a Chinese patriarch, then come back and pick on their Chinese offspring, Chinese grandchildren. Okay, so far so good. Okay, 80. Let me tell this story about Shariputra. Kể về cái chuyện của ngài xá lợi tử. In India, in the Buddha's time, thời Đức Phật, bên Ấn Độ có hai cái làng, called Upatissa and Kolita. And there are two families closely connected, hai gia đình khá giả và họ giao hữu với nhau. Okay, friends for 7 generations, giao hữu nhau đã 7 đời, 7 thế hệ rồi. Okay, and when the women got pregnant, they gave birth to the boys, to 2 boys on the same day. Hai bà phu nhân đó, hai gia đình khác nhau đó, họ đẻ ra một muộn con trai cùng một ngày. Okay. The one is called Shari Upatissa, and the other is Kolita. Okay, so far so good. 81. The boys grew up, received a good education, and are very and became obtained mastery of many sciences. And they're so well admired and respected. They have their own following of Brahmins. Nên hai cái trẻ này đó, nó trưởng thành lên, nó được đi học và nó học rất giỏi và nó thông đạt được rất nhiều cái ngành khác nhau, đến độ mà được đứa trẻ nó kính phục và tôn trọng, nó độ tụi nó theo từ hai cái cậu này. There was an annual festival, bởi khi có một cái hội chợ, and the two youths sat together to enjoy the celebration. Hai cái cậu trẻ này đi chơi, and they enjoyed themselves, but they quickly got bored. Họ đi chơi rất là thú vị, nhưng đều chơi vài ngày bỗng nhiên chán. Sounds familiar? See, for the average people, you keep on enjoying yourself the same thing over and over and don't get bored. Okay. For some people, they eat shaved ice for two weeks in a row, they get bored. You see,
Còn người khác là ăn cà lem 2 tuần liên tiếp cái người ta chán, đâu muốn ăn nữa. Okay, and they all have the same thoughts, each have the same thought, và các cầu đó có một cái tư tưởng nó sinh trong đầu. It says, this is so boring, and amazing how these people can enjoy themselves repeatedly get excited over these nonsense for 100 years, and they die, and they remain confused. So how do I escape this human condition? Trẻ rồi, you remember these boys are very very young. Okay, quý vị phải nhớ rằng 2 cậu trẻ nó còn trẻ tuổi chứ, sợ lắm. Mà đã có tư tưởng như vậy rồi, có gì thú vị đâu. Mình đeo đuổi cái vui chơi này cả một đời, một cuộc đời 100 năm nữa đấy, nó cũng vô ích, nó chả đi tới đâu hết. Okay, mình phải tìm cách mà tránh thoát được cái vòng luẩn quẩn này. Okay, 82, 82. So Kolita said to Upatissa, what do you have in mind? How come you don't enjoy yourself? What would you like to do? Thì người bạn mới hỏi nhau, bạn có vẻ không có thích thú nữa, bây giờ muốn làm cái gì đây? So they both came to the same conclusion. Bạn thân với nhau thành cùng một cái sự hiểu biết. It says, we need life is the life's enjoyment are really not worth it. Nói là cái sự hưởng lạc của thế gian này không có gì mà ghê gớm cả. We need, actually it is a form of suffering. Thiệt sự cái đó là cái khổ. Thành ta phải tìm cách mà giải thoát được cái khổ này. We need the way out of this kind of misery. Can I translate it for you? I mean, this is not clear how these English translations, how these academia translate, and they are very very wordy. I don't have the exact original text. That's why I preserve it for your sake. But the way I would say it is I said life is miserable to these boys. What people look forward to the annual fair, the annual celebration that people look forward to, look at it as pleasure, look at it as enjoyment. To them, it's misery. It's nothing. It's not worth it. Thành nó hơi dung dài tí là tại vì cái người thông dịch tiếng Anh đó, họ dùng cái văn chương nó hơi nặng nề một tí. Thầy thích cái vắn tắt theo cái tinh thần thiền của Thiền tông của mình. Okay, là đại khái nói là 2 cái cậu trẻ này mặc dù còn trẻ tuổi là khám phá rằng cuộc đời đó là chỉ là cái bể khổ thôi. Thấy khổ không thấy sướng nhá. They only see misery. They don't see any nothing to be excited about. Anyone feels that way? Có ai cảm thấy như vậy không? Boy, that's depressing, isn't it? I have a depressed person who feels like his life is so depressing, so miserable. Okay. I can enjoy shaved ice for five minutes, and the next 5 minutes I feel miserable. Huh? Okay. Let me elaborate for you. This is not to deny that it's not enjoyable to eat top quality sushi. Thầy giảng nghĩa cho quý vị nghe.
Không phải là mình phủ nhận rằng ăn đồ ăn ngon là nó không ngon. Ăn đồ ăn nó không có ngon. Ok? Nhưng điều cái ngon đó nó chỉ quá ngắn đi. Và sau cái ngon đó là cái khổ của cái chán chường. Here's what happens. You enjoy for this short time span while you're eating it. And after you eat it, then becomes miserable. This is the problem they see. You see this? We are not saying, we Buddhists are not saying life is totally miserable. We are saying that it's interspersed. Misery, happiness, misery, happiness actually is more miserable moments and more happy moments. So far, so good? That's my personal experience. I love to death and I hate it so much. The rest of my life. Okay? That's life. Đó là cái cảnh giới của đời con người. So these boys at a very early age they realize that already. Quý vị thấy hai cái vị này trí huệ dễ sợ, trẻ tuổi đã thấy được cái khổ rồi, không thấy cái sướng. Thấy cái sướng, xong thấy cái khổ. Remember, they enjoy themselves for a first day. And then subsequent days, oh, this is miserable. Nothing. It's not worth it. Quý vị thấy cái quá trình họ dễ sợ. Ngày đầu tiên họ thích thú dễ sợ. Ngày thứ nhì, ngày thứ ba, nó chán chường. Kim Điền, you have a problem. Kim Điền says, I violently disagree with Master. I find life so enjoyable. I'm so happy. Yeah, self-denial. Thank you. So, what to do? Họ quyết định làm sao? Họ tìm con đường giải thoát, mà hồi đó giải thoát bằng cách là xuất gia, bỏ nhà ra đi mà tu. Back then in India, the way, the ultimate way to seek deliverance is to shave your head, not shave your head, to leave the home life and become an ascetic. That's the belief back then. Hồi đó, quý vị muốn giải thoát, quý vị phải xuất gia và tu khổ hạnh. Ascetic, you practice these ascetic practices. You eat less, you wear less, you sleep less, you smile less, all those things. Right, Jared? Oh, excuse me. Alice. Anthony, come back. Okay? But what's fascinating about this story to me is that they are not simply content with living the home life and become ascetic. Điều cái đặc biệt của thầy, đối với thầy giữa hai cái đứa trẻ này, đặc biệt cái chỗ là họ chỉ không muốn xuất gia và tu khổ hạnh, mà họ còn kiếm cái người để tu khổ hạnh, kiếm người thầy để tu khổ hạnh. What they sought the master. Numero uno. Excellent. Việt Nam gọi là gì? Y nhân bất y pháp. Depend on the teacher, do not depend on the Dharma. Y rẩn, bu y pháp. The Hinayana says, y pháp, bu y rẩn. Mahayana says, y rẩn, bu y pháp. Exact opposite. There's no catch. What if you are stuck with a wrong teacher? What? If you're with a wrong teacher, you're screwed.
There's no catch. You deserve it. You placed your first on the wrong guy. Tough luck. Come on, grow up, man. It's just life. Cái người Việt Nam mình là chuyên môn chủ trương là y pháp bất y nhân, hoàn toàn sai lầm. Đây là thầy chứng minh những cái người mà căn cơ cao ta y nhân bất y pháp. The Vietnamese, the Chinese, they say that depend on the Dharma, do not depend on the teacher. Or the American teacher says, do what I say, not what I do. Okay, right, text? Okay, that's Hinayana. Mahayana, which is the opposite, says we follow the teacher, we don't follow the Dharma. It's not about the right teacher. It's about your makeup. See, remember the G? See, the G here? Your makeup. Your makeup is that you want a teacher. You don't want a Dharma. Dễ sợ không? Hồi nãy thầy nói cái tấm 79, thầy nói là cái cơ đó là cái cơ cấu quý vị đòi ông thầy chứ không nhất định không theo pháp. Kiếm thầy chứ không kiếm pháp. Your nature is such that, your makeup is such that you look for teacher. Isn't it cool? Tầm sư. Không cần biết pháp. Kim thầy đó. So far, so good? For example, I saw some people, they say, I practice the Shrangama mantra. Có một nhóm Việt Nam nói là chúng tôi chuyên môn tu chú Lăng Nghiêm. Chú mạnh nhất trong thế gian là chú Lăng Nghiêm. They say, why? Because the Shrangama mantra is the most powerful mantra on this earth, in this world. There's nothing more powerful. Cái việc tu với chú Lăng Nghiêm không có cái gì nó mạnh hơn cái chú này hết. Okay? So they practice for years upon years upon years. Tu biết bao nhiêu năm mà guess what? No progress. Không tiến bộ gì hết. What for? Mình tu mà không tiến bộ, tu làm cái gì? That to me is the proof why we as Mahayana practitioners, we follow the teacher, we don't follow the Dharma. Thành bởi cái chủ trương của Đại thừa chúng tôi á là chủ trương theo ông thầy, không theo cái pháp. Okay? 83. So they heard of a great Sanjaya, okay, who is a great teacher. Rồi họ nghe được cái vị thầy rất nổi tiếng, Sanjaya. So they went to him and studied under him. Họ tới ông thầy này, hai cậu trẻ này đó, tới đầu quân với ông thầy này. Okay, and they brought their own followers, đem tất cả những cái lâu la ông đó, của tụi nó, hai đứa trẻ này tới đầu quân với ông thầy này luôn. Okay, and because of and the same thing happened to us. Okay, và nhờ cái hai cậu trẻ này tới đầu quân đó, ông thầy bỗng nhiên càng ngày càng nổi tiếng mà càng được nhiều người ta cúng dường hơn. So what happened is that because of these two boys coming over and studying under this Sanjaya, he became more famous than before, and he received more offerings than before. Similarly, in our temple, since we accepted the four great novices, we have a lot more food and we have a lot more fun. It has happened before in my several years of teaching.
7-8 năm trời thầy dạy. Trước giờ ăn đôi mèo đôi mốc. You know, 2 years ago, our food consists of reheating food. That's it. Trong tuần là ăn đồ ăn hâm thôi. Okay. Or when we see cooking his green barf looking like barf like food. Hoặc là thầy hiền giới thầy nấu như đồ ăn mà nó giống như đồ ăn bữa vậy, nó xanh nó gớm. Okay, but unfortunately, in a very short time, the two friends learned everything they could learn from their teacher, and so they asked them. It's very direct. Đã không kiếm thầy không, đã tìm cầu sư không, còn dám, còn rất là thẳng thắn. And they're very direct. They said, am I missing anything? Hỏi ông thầy, có gì mà con cần học thêm không? How many people can be like that? Am I missing anything? He says, no, you know everything I know. Thầy cũng thẳng thắn đó. Không, tụi bay biết cũng giống như thầy biết. Okay. You know the hands and eyes. Cứ có nhổn. Cái bây giờ có thụ nhãn đi tự túc được rồi. So they learn everything they could from the master, and they said, since that's as far as he can take us, let's go find another one, a better teacher. Thành đây là cái tinh thần của tầm sư, của cái đại thừa mình. Một khi mình học hết cái pháp của ông thầy mình rồi đó, thì mới nói rằng bây giờ ông thầy hết sức rồi thì mình đi kiếm ông thầy khác giỏi hơn để mà học. Does that answer your prior question, Miss Han? What if the teacher is a lousy teacher? You'll spend half a day with him. That's all. Don't worry. If you know as much as your teacher, he cannot teach you anymore. It's nothing new to you anymore. Khi mà quý vị biết nhiều bằng thầy quý vị, ông thầy quý vị không có nói gì mà hơn quý vị được nữa đâu. Nghe hiểu hết rồi. Nothing more. How do you know that your teacher knows more than you? Làm sao quý vị biết là ông thầy biết nhiều hơn mình? Hạ Cảnh, làm sao biết ông thầy biết nhiều hơn mình? How do you know? How do you know your teacher knows more than you? Mr. Beaumont, how do you know your teacher knows more than you? See, I lecture to you this question, it took my tongue. I hope someone would ask me, and no one asked me. That's why I have to ask myself these types of questions. How do you know, Miss Han? How do you know your teacher? Your teacher can no longer teach you. How do you know? How do you know? How do you know? 究竟你怎么知道你的老师跟你是一样的 How do you know? Less hair? Tóc ít hơn? No? No? How do you know? How do you know? He has less hair than you? Then in that case, she should be your teacher. Thì như vậy thì cái cô mà cái đầu cọc lóc này, trọc lóc này cũng nên làm thầy quý vị. Right? If you measure by hair, then more people are the best teachers in the world. How do you know? So it cannot be the criteria, right? Yes.
He says, I admire my teacher. Please, please, bad criteria. Yes. Precisely. One of the most important criteria, he can tell you your weakness. Một cái điều kiện rất quan trọng, thầy thấy được cái sơ khuyết của quý vị. Yes. Not the same, is it? He says, your friend says, Shana, you greedy. Okay? Teacher says, Shana, you greedy for sex. You see the difference? More precise. Not just greed, you greedy for sex. I mean, an example only. I don't mean it. Of course, we all know Shana is not like that, okay? Internet people, Shana, we won't tell her last name, begins with an H. And I only use example, Shana is greedy for sex, as an example. Of course, it's not true. Really? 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 Oh, excuse me. But it's not true though. I made a disclaimer, it's not true. Why do you admit it? Well, luckily time has run out, so we're out of time. Any final question? Ai thắc mắc gì không? Precisely. Your teacher, the one who can teach you is the one who says, you take care of this weakness, you will improve. Người thầy thực sự thầy mà giỏi hơn mình hiện tại, thầy thấy cái chỗ mình khuyết điểm của mình biểu mình chỉ cách mình sửa đó thì mình sẽ tiến bộ. Not just seeing the weakness alone. Kim Điền nghe không? Thấy khuyết điểm chưa đủ, mà cái loại khuyết điểm mà nó cản trở cái sự tiến bộ của mình. So the definition of a teacher is that the person who can see your weakness, that is the flaw that prevents you from progressing to the next level. That is your teacher. Đó là người thầy của mình. In other words, he can tell you what to do to make progress. Nói cách khác, thầy có thể chỉ mình cách để mình tiến bộ được. Phải không Tân Hương? Có cách chứ, phải có biết cái cách để mà thoát chứ. Mình biết thì ông ta phải biết, ông mới dạy mình được. So far so good. So that's why we talked about a certain nun recently who stayed at a certain temple that we will not mention names. Big temple, famous temple for 17 years. Okay? I think some of you might guess what the temple is, what that nun is. Okay? Who that nun is. But after 17 years, and now she passed away, where she's going? To the heavens. No good. For our particular Dharma, the teaching should be that to help you attain deliverance, not get stuck in the heavens. Mahayana is designed to help you attain deliverance, not send you to the heavens. Is it clear? Chị Viên ai có hiểu không? Một cái người sư cô đó ở trong cái chùa gần 20 năm, mà để cuối cùng khi mà chết á, chỉ có hy vọng có được đi lên cõi trời thôi, thì cái đó pháp là pháp trật rồi.
Nghe không Tân Hương? Cái giải thoát không phải lên cõi trời, lên cõi trời là chết ngắt. Is it clear? Going to the heavens is not deliverance for us Mahayana practitioners. Okay? Wrong Dharma. Wrong teachers. All right, we continue next time. We stop at 84. Ngừng lại tâm 84. Tuần sau mình tiếp tục.